Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món dưa củ kiệu nè. Củ kiệu ngâm chua ngọt hay là củ kiệu ngâm đường mà mình ăn được hai cái Tết luôn, vẫn giòn ngon, không có bị mềm, nó nhanh ăn nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện cái món dưa kiệu cho cả nhà thưởng thức trong dịp Tết này nha. Mình có chuẩn bị ở đây là 1 kg củ kiệu. Củ kiệu thì các bạn mua cái loại củ nó hơi lớn lớn thì mình ăn nó ngon và mình cắt nó cũng đỡ cực hơn. Còn nếu mà các bạn thích củ nhỏ thì mình cứ mua nha. Ở đây là mình mua củ lớn này, 1 kg là 80.000 nè. Mình chuẩn bị thao nước và mình cho vào trong đây 1 muỗng canh đầy luôn, dung lên ha, muối hột á, sẽ giúp cho kiệu nó giảm cái độ hăng. Khuấy sơ cái nè. Nước thì các bạn cứ cho đại cho nó hơi ngập ngập kiệu chứ không có cần phải lường chính xác làm chi đâu. Mình khuấy sơ cái cho nó tan nhẹ cái rồi cái mình hãy lấy kiệu mình cho vô để giúp cho kiệu nó không có bị cay nồng và nó sẽ mềm á, khi mà mình làm kiệu nó nhanh thấm hơn nữa. Rồi mình đè nó xuống ha, để yên. Mình sẽ ngâm qua một đêm tới sáng ngày mai. Hiện giờ là buổi tối rồi đó, mình sẽ để đây mình ngâm cũng khoảng 12 tiếng á. Quay trở lại phần kiệu thì mình để yên được một đêm rồi nè các bạn. Bây giờ là khoảng 7 giờ rưỡi sáng, hồi hôm qua là mình ngâm 7 giờ đêm á. Vậy là được rồi đó. Các bạn thấy củ kiệu nó sẽ hơi mềm hơn và cái lớp vỏ bên ngoài á, nó tróc ra nè, nó mềm và nó tự tróc luôn á. Vậy là kiệu của mình được rồi đó. Sẽ đem đi xả, rửa sạch cái chất muối mặn ngày hôm qua mình ngâm. Các bạn xả khoảng 2-3 nước vậy đó, mình xả cho nó sạch. Hôm qua là trước khi ngâm mình cũng đã rửa phần cát rồi đó, nên là bây giờ chỉ cần rửa cái phần muối cho nó đừng có mặn nữa là được rồi. Đây là phèn chua ha, mình cứ cho vào trong nước đi, thao nước hơi đầy một chút. Mình thả củ kiệu vô, mình ngâm cái phèn này giúp cho kiệu của mình nó trắng và nó giòn. Ngâm vậy nè, các bạn làm kiệu lên nó trắng và nó giòn rụm nè. Rồi cứ để vậy ha, mình cho vô trong nước củ kiệu này thì khoảng vài phút thôi rồi vớt cái phần phèn lên. Rồi cái mình để yên ở trong cái nước phèn này ngâm nửa tiếng đồng hồ nữa để cho kiệu của mình nó thấm cái nước phèn á. Sau nửa tiếng là được rồi. Bây giờ các bạn sẽ vớt lên ha, mình không cần phải ngâm lâu đâu. Tại vì một chút mình còn ngâm thêm nữa đó. Sẽ vớt lên rồi xả lại với nước. Mình xả sơ lại với nước khoảng 2 nước. Rồi cho qua bên cái rổ nè. Bắt đầu là mình đi cắt kiệu luôn. Cho vào trong nước cái cục phèn hồi nãy nè, các bạn cũng cho vô vậy nè ha. Rồi cái mình cắt kiệu, không có cần phải khuấy nước đâu. Cắt kiệu thì các bạn cắt cho nó hơi sát một chút, kiệu nó sạch sẽ và nó trắng. Mình có bán thêm các sản phẩm ở trong kênh á, thì mời các bạn bấm vào phần mô tả video hoặc là mình bấm vào cái ảnh kênh rồi sau đó chuyển đến cửa hàng thì các bạn có thể xem được nhiều sản phẩm, lựa chọn phù hợp và mua ủng hộ mình với nha. Cứ thả qua rồi cái mình cắt tiếp lần lượt cho đến hết cái phần kiệu. Sau khi cắt xong thì các bạn vớt cái phần phèn chua đó mình bỏ ra ngoài nha. Rồi bây giờ mình xả lại luôn, không có cần phải ngâm nữa đâu. Tại vì thời gian mình cắt cũng gần tiếng đồng hồ rồi đó, mà ngâm ở trong cái phèn chua là cũng được rồi. Xả lại cho nó sạch ha. Mình xả 3-4 nước vậy đó, cho nó sạch hết cái chất phèn. Rồi bây giờ mình sẽ cho nó ra cái rổ ráo, có thể nắng thì mình phơi nắng, còn không có nắng thì các bạn cứ phơi gió. Quay trở lại cái phần kiệu, mình để sao mà cho nó ráo cái phần nước là được à. Trời mà có nắng thì càng tốt, mình phơi nó sẽ khô ráo. Rồi nếu mà nó có lỡ, nó còn hơi xấu thì mình tỉa nó lại một chút cho nó gọn gàng. Cho hết vào trong cái hộp. Đây là cái cách mà mình thấy làm đơn giản nhất nè, để cho những bạn mà không có nắng đều có thể áp dụng được luôn. Rồi cho trực tiếp cái phần giấm. Đây là mình chọn cái giấm trắng, giấm nuôi nha. Hoặc là các bạn mua cái loại giấm đóng chai. Giấm đóng chai mà loại 5% độ chua cũng được luôn. Rồi đậy kín, mình sẽ để qua một đêm. Đúng một đêm là được rồi. Mình ngâm nước giấm này giúp cho kiệu của mình nó nhanh chua nè. Và nó loại bỏ cái chất bụi bặm, loại bỏ cái chất phèn nó còn ngấm ở trong kiệu quá. Mình ngâm giấm vậy tốt lắm. Và kiệu của mình nó không có bị hư nữa. Rồi bây giờ sẽ vớt lên ha.
Ngâm một đêm là nó chua rồi đó, nó có cái vị hơi nhẹ nhẹ rồi, và kiểu của mình nó cũng trắng nữa. Vớt lên rồi để qua một bên. Cái cách sơ chế này có thể áp dụng cho củ hành hoặc là củ tỏi luôn. Các bạn làm vậy nó nhanh chua nè, và để lâu nó không có bị hư. Rồi để qua một bên cho nó hết cái phần kiệu. Bây giờ cái phần kiệu này mình sẽ cho vào trong thau. Không có cần phải để cho nó ráo cái nước chấm đâu, tại vì một chút mình còn nấu mà. Rồi cho trực tiếp 400g đường vô để mình trộn nha. Với 1 kg kiệu chưa có cắt thì mình dùng 400g đường. Xóc đều lên ha. Đường thì các bạn dùng đường cát trắng, loại nhuyễn thì nó dễ tan và kiệu của mình nó trắng. Đừng có dùng cái loại đường mía mà nó hơi vàng vàng nha, là kiệu nó sẽ bị vàng á. Đậy kín rồi cái mình chờ cho đường nó tan ra. Mình đậy khoảng 1 ngày là đường nó tan ra hết vậy nè. Tại vì ở trong kiệu nó đã có giấm sẵn á, nên là cái đường này nó cũng nhanh tan lắm. Nó tan ra hết vậy nè. Mình sẽ múc cái phần kiệu thôi ha, cho hết vào trong cái hũ. Hũ này mình dùng hũ 1 kg. Các bạn dùng cái hũ nào cũng được ha. Cho hết cái phần kiệu này vô. Còn cái phần nước đường thì chừa lại. Các bạn đừng có múc cái nước đường. Nước đường chút nữa mình để mình sơ chế với giấm tiếp á. Xong rồi nè, để qua một bên đi. Nước đường này các bạn sẽ cho hết vào trong nồi. Mình lấy hết cái phần đường còn lại mà nó chưa tan luôn. Thêm vào trong này 1 cho đến 1,5 chén giấm ăn. Ở đây là mình dùng 1 chén nè. Nếu các bạn thích nhanh chua hơn thì dùng 1,5 chén, hoặc là thích cái kiệu của mình nó có nhiều nước á thì mình dùng 1,5 chén. Thêm vào đây chút muối nữa ha, muối hột á. Khuấy một cái rồi cái nấu cho cái hỗn hợp này nó sôi lên, đường nó tan hẳn ra. Khi mà nó sôi bùng lên thì các bạn tắt bếp nha. Mình ngâm ở trong cái thau nước vậy nè cho nó nhanh nguội để mình cho vào trong kiệu á, để ngoài nó lâu nguội quá. Thêm vài trái ớt vào trong kiệu cho nó thơm và nó bắt mắt hơn nè. Các bạn thấy keo kiệu của mình nó trắng tinh nè. Cái nước đường này nó phải nguội, các bạn hãy gót vào trong kiệu nha. Mình nấu cái hỗn hợp này giúp cho kiệu của mình nó nhanh ăn nè. Rồi các bạn đè lên trên cái mặt kiệu một cái bịch nước giấm luôn. Đậy nắp lại cho kiệu nó đừng có bị nổi lên trên mặt á, thì nó không thấm. Rồi bây giờ mình chỉ chờ thôi ha, từ 2 cho đến 3 tuần là ăn được rồi. Quay trở lại phần kiệu, kiệu này mình đã để được 2 tuần lễ. Với cái cách làm này là mình thấy 2 tuần cho đến 3 tuần là các bạn ăn được rồi đó. Kiệu nó thấm, hồi thơm quá các bạn ơi. Mở cái hũ kiệu ra mà thơm hết nhà luôn á. Trắng tinh, có cái độ trong nhẹ nhẹ. Để càng lâu thì kiệu của mình nó sẽ trong hơn. Và bây giờ là mình thấy nó cũng thấm rồi đó. Kiệu nó sẽ dịu hơn. Bây giờ mình sẽ lấy ra cho các bạn xem nha, thành phẩm mà mình đã làm nè. Kiệu ngâm chua ngọt, nhanh có ăn và để được lâu. Trắng, giòn, thơm phức à. Cách làm này không có cần phơi nắng, mình chỉ cần để cho nó ráo là được. Vậy là mình đã hoàn thành xong rồi nè các bạn ha. Món kiệu ngâm chua ngọt đơn giản, siêu ngon luôn. Kiệu thì nó trắng, nó giòn và nó thơm. Một món kiệu chua ngọt không thể thiếu trong ngày Tết của mỗi gia đình. Mà mình thấy làm đơn giản, ai cũng làm được cái hũ kiệu ngon để thưởng thức ngay tại nhà, không có quá cầu kỳ gì hết. Mình cắt cho nó gọn gàng thì củ kiệu của mình nó trắng, rất là giòn luôn. Thơm lắm các bạn. Và muốn cho nó ngon hơn thì mình để 3 tuần á. Mình thấy 3 tuần là ngon. Bữa nay là mình thấy có cái vị chua nhẹ, ngọt ngọt, chua chua rồi đó. Thích chua nhiều hơn thì để 3 tuần nha. Cái hũ này mà rồi nếu mà cái độ chua đã vừa rồi á thì các bạn cho vào trong ngăn mát tủ lạnh. Mình bảo quản lạnh thì nó tăng thêm cái độ giòn. Và bảo quản 1-2 năm luôn cũng vẫn giòn ngon. Sẵn đây khoe với các bạn nè. Đây là cái hũ kiệu năm trước mình làm nè. Năm nay là được 2 cái Tết rồi đó. Bây giờ mình sẽ lấy cho các bạn xem nha. Ai mà có theo dõi kênh mình thì biết đây là cái kiệu mà mình làm từ năm trước. Kiệu ngâm chua ngọt. Đó, giòn rụm luôn, trắng tinh. Để đúng 1 năm 1 tháng rồi đó các bạn.
nhà không có ăn hết á, nên là bây giờ vẫn còn luôn, còn được nhiêu đây nè, trong veo luôn ha, để càng lâu là nó càng trong vậy nè, và nó giòn dữ lắm, thơm phức luôn, không có hề bị bay cái mùi đâu. Với cái cách làm này thì mình chúc các bạn ai cũng có được cái hủ tiệu ngon đón Tết nha. Chúc nhà nhà đón Tết sum vầy vui vẻ hạnh phúc, phát tài phát lộc. Xin chào tạm biệt, đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 nữa nha. Và mời các bạn bấm vào trong kênh, bấm vào cửa hàng của mình để lựa chọn các sản phẩm và mua ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video ngày mai.